Xin chào tất cả anh chị đã đến kênh Vườn Bà Lan. Chúng ta đang xem một cái cây lan hồ điệp, phân nhánh hoa rất là nhiều nha anh chị. Hoa rất là đẹp. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh chị về cái cách để mà mình có những cái giò lan hồ điệp nó ra hoa rất là đẹp như vậy mà nó phân nhánh. Thì lan hồ điệp nó cần những yếu tố gì để cây khỏe mạnh và ra hoa? Thứ nhất đó là điều kiện về môi trường nha anh chị. Thì lan hồ điệp nó sẽ thích hợp sống ở một cái môi trường thoáng, có ánh sáng và không được ánh sáng trực tiếp nha anh chị. Mình sẽ trồng cái lan hồ điệp ở dưới lưới hoặc là dưới bóng cây, nhưng mà tốt nhất là ở dưới lưới, cường độ ánh sáng khoảng 70% để cho cái cây lan nó nhận được đủ ánh sáng. Nó sẽ giúp cây hấp thụ dinh dưỡng rất là tốt. Cái bản lá anh chị rất là dày, lá dày, xanh mướt. Bộ rễ thì phát triển. Khi mà những cái lá này nó hấp thụ được ánh sáng đầy đủ thì nó sẽ có một cái dòng năng lượng, nó giúp cho những cái rễ hút được nước, hút được muối khoáng lên mà nuôi cây cũng như nuôi cái nhồng hoa được tốt. Cái yếu tố thứ hai ảnh hưởng đến với sự phát triển của cây lan hồ điệp đó là về tưới nước nha anh chị. Cái chế độ mà tưới hàng ngày của mình thì ở đây em chia sẻ cho anh chị về cái cách mà mình nhận biết được đó là cái cây lan hồ điệp cần tưới bao nhiêu lần trong một ngày. Đó là chúng ta sẽ nhìn vào cái giá thể và cái điều kiện môi trường ở cái vườn của chúng ta nha anh chị. Nếu mà cái vườn của chúng ta nó thoáng và có ánh sáng đầy đủ thì một ngày các anh chị phải tưới 2 lần, buổi sáng sớm và khoảng buổi chiều mát. Lưu ý là cái buổi sáng sớm chúng ta sẽ tưới đẫm nhiều hơn là cái buổi chiều nha, để cây nó có được đủ cái lượng nước để cho nó phát triển. Và chúng ta là không nên tưới buổi tối, nó sẽ tạo ra điều kiện để mà nấm mốc, vi khuẩn nó sẽ phát triển làm hại cây. Mình không nên giới hạn về cái việc là mình tưới một ngày 1-2 lần nha anh chị. Tùy vào mùa, tùy vào vườn, tùy vào cái giá thể. Nếu mà giá thể còn ẩm ướt thì chúng ta tưới một ngày 1 lần. Chúng ta phải hiểu rõ được cái đặc điểm sinh trưởng của cái vườn của mình nó như thế nào và có cái điều kiện tưới cho nó hợp lý nhất. Cái thứ ba ảnh hưởng đến cái cây lan hồ điệp nó sinh trưởng, phát triển và ra hoa đẹp đó là về yếu tố dinh dưỡng. Thì dinh dưỡng thì các bạn phải bổ sung đầy đủ đạm, lân, đặc biệt là kali. Kali là một cái chất để giúp vận chuyển nước và muối khoáng từ những cái rễ, những cái giá thể này lên để mà nuôi cây. Khi mà cây của chúng ta thiếu kali thì những cái lá dưới cùng này các bạn nó sẽ có hiện tượng là vàng và rụng lá chân. Thì lúc đó chúng ta phải bổ sung kali cho cây, tại vì tất cả dinh dưỡng nó đều ra để mà nuôi những cái ngồng hoa như vậy. Đó là 3 yếu tố về điều kiện
về môi trường nè, điều kiện về tưới nước, điều kiện về dinh dưỡng thì chúng ta sẽ có một cái cây lan hồ điệp khỏe mạnh và ra hoa quanh năm và hoa rất là dài. Đây chị, đây là những cái cây lan hồ điệp rất là nhiều, cũng như là những cái cây dendro thì nó cũng theo cái nguyên lý như vậy các bạn. Chúng ta sẽ trồng dưới những cái ánh sáng của lưới, nó làm giảm cái cường độ sáng lại khoảng 70%, và vườn của chúng ta nó phải thoáng mát, phải có gió thì cây nó mới phát triển tốt. Đây là những cái hoa, cái cây dendro rất là say hoa. Và một cái đặc điểm nữa là anh chị phải thường xuyên chú ý, đó là mình phải kiểm tra cái vườn của mình coi có những cái con ốc sên hoặc là những cái con côn trùng nó cắn phá đốt cái rễ hay không. Nếu mà có những cái hiện tượng như vậy thì các anh chị phải nhanh chóng xử lý để nó làm thui chột những cái rễ thì cây cũng không phát triển được. Đây là những cái hoa của cái dendro rất là đẹp. Và một cái điều nữa là anh chị phải bổ sung cái phân cho cây nha, cái phân gốc này. Đây là những cái phân hữu cơ tự nhiên đó. Mình sẽ bổ sung thêm vào cho cây để cho cái cây nó phát triển tốt. Cái cây mà nó tốt rồi thì cái hoa nó mới nhiều được anh chị, nó vừa đẹp mà nó vừa phân nhánh nữa. Rồi, video của em thì đến đây xin tạm dừng. Anh chị thấy hay có thể đăng ký để cập nhật những cái thông tin bổ ích về chăm sóc và chơi những cái cây lan tại nhà. Cảm ơn anh chị rất nhiều.